Hello mấy chị, hôm nay shop thú cưng giá rẻ đã tới Ô Môn rồi nè. Hôm nay thì em giao bé chó Poodle đỏ nâu cho anh Hiếu ở Ô Môn nha anh chị. Bé này là bé trai nè, đáng yêu cực kỳ luôn. Bao mập bao ú cho anh chị luôn. Đây là dòng chó Poodle không rụng lông, cực kỳ thông minh, cực kỳ quán chủ, tiêm ngừa sổ dung đầy đủ nha anh chị. Khi mà giao đến cho các anh chị là mấy bé đã được 2 tháng tuổi rồi nè. Ăn là bao mạnh bao khỏe nha. Bây giờ là anh Hiếu em đang kiểm tra bé nè, tặng cho anh chị vòng đeo cổ luôn và cùng nhiều phần quà hấp dẫn. Anh chị nào yêu thích thì alo ngay cho shop nha.